Ở châu Âu thì cái tên Ford Ranger gần như đồng nghĩa với bán tải. Năm 2024 nó nắm tới 43,6% thị phần và bán tới 60.400 chiếc, trở thành pickup bán chạy nhất lục địa 10 năm liên tiếp. Còn ở Úc thì Ranger còn hất văng cả Toyota Hilux và RAV4 để trở thành xe bán chạy nhất trong tháng 6 năm 2024 với hơn 6.000 chiếc được bán ra. Các bạn không nghe nhầm đâu, một chiếc bán tải đã outsell không chỉ những chiếc bán tải khác mà cả một chiếc SUV rất ăn khách của Toyota. Còn tại Việt Nam thì Ranger chiếm hơn 80% thị phần xe bán tải. Chỉ trong nửa đầu năm 2024 nó đã bán đến hơn 7.000 chiếc, nhiều gấp 4 lần tổng doanh số của các đối thủ khác cộng lại. Riêng trong tháng 6 năm 2024 thì hơn 1.400 chiếc Ranger đã rời đại lý, đưa nó trở thành mẫu xe bán chạy nhất toàn thị trường. Khó có mẫu xe nào cùng lúc thống trị cả ba thị trường đa dạng như vậy. Các đối thủ tại Việt Nam gần như chỉ tranh ngôi Á quân, còn ngôi vua bán tải thì nghiễm nhiên thuộc về Ford Ranger và Ford cứ thế ngồi đếm tiền. Cố làm gì khi thằng đứng đầu nó chiếm tới 80% thị phần, đúng không? Vậy điều gì khiến cho người Việt, người Úc và cả những anh em châu Âu say mê Ranger đến vậy? Liệu nó nằm ở động cơ mạnh mẽ, tiện ích đa dụng hay nó có bùa mê thuốc lú gì? Chúng ta hãy cùng khám phá trong những phần tiếp theo. Để hiểu vì sao Ford Ranger lại trở thành hiện tượng toàn cầu và thống trị thị trường Việt Nam, châu Âu và châu Úc, chúng ta phải ngược dòng về những năm 1970. Thời kỳ mà khủng hoảng dầu mỏ khiến người Mỹ bừng tỉnh trước cơn sốt xe bán tải cỡ nhỏ. Lúc đó thì Ford chưa có mẫu bán tải compact nào có thể cạnh tranh được với Toyota Hilux và Datsun 521 đến từ Nhật, nên hãng tạm thời nhập khẩu mẫu Mazda B-Series và bán nó dưới cái tên là Ford Courier. Chiếc xe này được nhập vào Mỹ dưới dạng chassis cab, tức là không có thùng và được gắn thùng tại Mỹ để được hưởng thuế 4%. Động tác cồng kềnh này của Ford là để né 25% thuế quan đánh lên xe tải nhẹ nhập khẩu, hay còn gọi là thuế gà, vốn là một biện pháp bảo hộ của Mỹ chống lại việc châu Âu tạo rào cản lên gà của Mỹ nhập khẩu vào châu Âu. What? Bro, what are you talking about, man? Nhưng Ford hiểu rằng giải pháp này chỉ là tạm bợ. Năm 1976 thì họ khởi động dự án Yuma, dự án có trị giá 700 triệu đô la nhằm tạo ra một chiếc bán tải cỡ nhỏ do Mỹ sản xuất. Yuma được thiết kế để đạt tiêu chuẩn tiết kiệm nhiên liệu CAFE là Corporate Average Fuel Economy. Hội Tây rất thích đặt mấy cái tên nghe kiểu có ý nghĩa nhưng thật ra không liên quan gì. Ngày đó thì xe bán tải đa số sử dụng động cơ i6 hoặc thậm chí là V8 với những dung tích cỡ lớn lên đến 5,8 lít, cabin đơn 2 chỗ ngồi và không có tiện nghi dành cho hành khách. Ford dự đoán rằng đến năm 1985 thì 50% thị trường bán tải sẽ dùng động cơ 4 xi lanh. Họ khảo sát người dùng để tìm ra nhu cầu về cabin rộng rãi cho 3 người này, ghế thoải mái cho người cao trên 1m8, thậm chí là thiết kế gà tàn to hơn. Ranger dùng cản trước kiểu spoiler giúp giảm lực cản và tiết kiệm thêm 0,56 lít trên 100 km, nửa lít đây chứ đéo ít đâu. Thân xe được thử nghiệm trong hầm gió để đạt hệ số cản gió chỉ 0,45, thấp hơn cả một chiếc Mustang ra mắt cùng thời. Các kỹ sư sử dụng thép cường lực và hợp kim nhẹ như magie cho vỏ hộp ly hợp và chân phanh. Hay họ thiết kế thùng có rãnh để đặt thanh ngang giúp chở tấm ván 4 feet 1,2 m là tiêu chuẩn công nghiệp lúc bấy giờ. Vụ khủng hoảng dầu năm 1979 suýt nữa đã giết chết dự án này, nhưng chủ tịch Don Peterson kiên quyết giữ lại nó vì thấy General Motors cũng đang phát triển đối thủ S10. Ông tin rằng khách hàng sẽ sẵn sàng trả gần bằng giá một chiếc F100 để mua một chiếc bán tải nhỏ. Đến năm 1980 thì mẫu xe này được đặt tên là Ranger, lấy từ tên một gói trang bị cao cấp của dòng F-Series. Một năm sau, tên Ranger biến mất khỏi F-Series để tách ra thành một dòng bán tải hoàn toàn mới. Sự thành công của Ranger tại Mỹ mở đường cho hành trình toàn cầu của nó. Đầu những năm 2000 thì những chiếc Ranger thế hệ thứ 5, thứ 6 được nhập về Việt Nam từ Thái Lan với thuế trước bạ chỉ 2%, thấp hơn nhiều so với 10 đến 12% của xe con, lại không chịu thuế tiêu thụ đặc biệt của SUV. Tiểu thương, nông dân nhập hàng, chở máy móc, dân phượt Bắc Nam dùng vượt đèo. Thị trường pickup bùng nổ và Ranger cho mọi đối thủ là Triton hay Lux phải hít khói. Khi phân khúc quá nóng thì năm 2017, chính phủ bắt đầu xem xét tăng thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xe bán tải. Những di sản 2% trước bạ đã kịp tạo đà giúp Ranger thống trị dài lâu. Từ năm 2018 thì Ford Việt Nam còn lắp ráp Ranger tại Hải Dương giúp giá cạnh tranh hơn và nguồn cung ổn định hơn. Nhờ vậy, dù đã qua nhiều thế hệ từ T6 năm 2011 đến Next Gen năm 2022, Ranger vẫn giữ vị thế dẫn đầu ở Việt Nam. Sau khi Ranger xuất hiện tại Mỹ vào năm 1983 như mẫu bán tải cỡ nhỏ đầu tiên do Ford tự sản xuất, chiếc xe trải qua 3 thế hệ nội địa với nhiều lần nâng cấp. Thế hệ đầu dùng động cơ Lima 2.0 và 2.3 lít 4 xi lanh,
cùng với những máy V6 2.8 và 2.9, thậm chí là 4.0. Đến giữa thập niên 1980 thì Ranger nhỏ gọn vẫn chở được tới 725 kg hàng hóa. Điều này F100 cùng thời chỉ vừa đạt dù cho nó có kích thước lớn hơn rất nhiều. Đến năm 1989 thì Ford cải tiến ngoại hình và nội thất để giảm lực cản gió. Năm 1991, chiếc SUV Explorer được đẻ ra từ nền tảng của Ranger, mở đầu cho trào lưu SUV của Ford. Thế hệ thứ hai có vòng đời từ năm 1993 đến năm 1997. Họ kéo dài thân xe, bổ sung phiên bản Supercab và động cơ Vulcan V6. Thế hệ thứ ba có vòng đời từ 1998 đến 2011, nâng cấp treo trước độc lập, áp dụng công nghệ phanh ABS tiêu chuẩn và giới thiệu phiên bản chạy điện EV 1998 dù chỉ bán ra vài nghìn chiếc. Đi trước thời đại đúng không? Nhưng mà xe này thông số kém cực kỳ luôn. Thích chê quá à. Hay chê hay góp ý quá à. Bước ngoặt lớn nhất đến vào năm 2011 khi Ford ra mắt Ranger T6, nền tảng toàn cầu do Ford Australia thiết kế. T6 đánh giá lần đầu tiên Ranger thống nhất trên toàn thế giới. Xe được sản xuất tại Thái Lan, tại Nam Phi, Argentina, thậm chí tại Mỹ và được lắp ráp CDK tại Hải Dương. Phiên bản P375 PX Mark 1 có 3 kiểu cabin này, đơn, mở rộng và 2 hàng, tải tới 3,5 tấn kéo và có khả năng lội nước 800mm với bản High Rider. Động cơ gồm máy dầu Duratorq 2.2 lít, 4 xi lanh, 3.2 lít, 5 xi lanh và máy xăng EcoBoost 2.3 lít cho thị trường Bắc Mỹ. Hộp số từ 5 cấp tay tới 10 cấp tự động. Năm 2015 thì T6 được facelift lớn với lưới tản nhiệt Kinetic Design, nội thất cải tiến và trang bị zin mới. Năm 2019, một bản facelift nhẹ bổ sung tùy chọn động cơ 2.0 biturbo, 210 ngựa và hệ thống treo mới. Trong khi đó, năm 2018, Ford tung ra Ranger Raptor phiên bản hiệu năng cao, đặt mục tiêu chinh phục sa mạc. Phiên bản Raptor đầu tiên ra mắt tại Thái Lan với động cơ diesel biturbo 2.0 lít, 210 ngựa và hộp số 10 cấp, gầm và giảm xóc đặc biệt do Fox sản xuất, lưới tản nhiệt chữ Ford cực kỳ ấn tượng. Do chi phí và vị thế của F150 Raptor, bản Raptor Ranger không được bán tại Mỹ nhưng nhanh chóng trở thành một biểu tượng off-road ở châu Á. Đến cuối năm 2021 thì Ford trình làng Ranger T6.2 có tên mã là P703. Dù sử dụng chung thân cũ nhưng P703 có trục cơ sở và vệt bánh rộng hơn 50mm, hệ thống treo đặt ra ngoài khung để tăng hành trình giảm xóc và khoang động cơ được gia công thủy lực để chứa khối động cơ Power Stroke 3.0 V6. Thùng xe rộng đủ đặt pallet tiêu chuẩn 1.2 x 0,8m và Ford hợp tác với Volkswagen để phát triển chung nền tảng, dẫn đến sự ra đời của Amarok thế hệ mới. Đây anh em xem nhá, đặt bên cạnh nhau thì là anh em song sinh luôn. Phiên bản Raptor thế hệ thứ hai ra mắt năm 2022 sử dụng động cơ EcoBoost 3.0 V6 tăng áp kép, công suất lên đến 392 ngựa ở Úc và 282 ngựa tại châu Âu, căng vai trưởng. Chiếc xe này cũng lần đầu tiên được bán tại Mỹ từ năm 2023. Gần đây hơn thì Ford ra mắt Ranger Plug-in Hybrid FH EV kết hợp máy xăng 2,3 lít và motor điện 75 kW cùng pin 11,7 kWh, giúp xe chạy thuần điện 45 km và sản sinh mô men xoắn lớn hơn cả bản diesel và Raptor. Ford còn hé lộ Ranger Super Duty 2025 dành cho thị trường Australia với lực kéo 4,5 tấn và bộ vành 8 lỗ dành cho khách hàng cần chở to vác nặng. 3 thế hệ cũ tại Mỹ rồi đến T6 toàn cầu, T6.2 Next Gen cộng thêm các biến thể như Wildtrak, Raptor và FH EV đã giúp Ranger liên tục trẻ hóa mình. Từ một chiếc compact đơn sơ tới bán tải off-road 392 ngựa, từ động cơ Lima 2.0 tới V6 tăng áp và hybrid mạnh mẽ, mỗi cột mốc đều đánh dấu sự thích ứng của Ranger với xu thế và thị trường. Và ở Việt Nam thì các thế hệ ấy đồng hành cùng với sự chuyển mình của phân khúc bán tải cũng như sự phát triển của nền kinh tế đất nước, từ hàng nhập khẩu Thái Lan đến lắp ráp nội địa rồi những bản Raptor hầm hố đường phố. Sau hơn 4 thập kỷ lột xác thì điều làm nên sức hút của Ford Ranger không chỉ là động cơ hay doanh số mà nằm ở những cải tiến chất chơi khiến dân chơi bán tải mê mệt. Thế hệ Next Gen như một chiếc dao đa năng Thụy Sĩ này, mở thùng, leo lên, kẹp gỗ, chia ngăn, tất cả đều có sẵn. Ví dụ bậc lên thùng được khéo léo giấu ở phía sau vòng bánh xe, giúp bạn bước thẳng lên thùng mà không phải dẫm lên lốp bẩn. Nắp thùng Easy Lift nhẹ hều với lò xo trợ lực và đóng mở bằng một tay vô cùng thoải mái. Đặc biệt mặt trong của nó có khe kẹp và thước đo 10mm để kẹp tấm ván cắt gỗ, đo đạc như một công trường chuyên nghiệp.
Lòng thùng thì được thiết kế sẵn các rãnh chia ngăn. Bạn có thể đóng những tấm gỗ để biến thùng xe thành một tủ đồ di động. Ford cũng trang bị một hệ thống day bên trong với các chốt trượt giống hệ Ray-Ban dùng cho hàng hải để bạn có thể buộc đồ ở bất kỳ vị trí nào trên thùng xe. Bên ngoài thùng lại có tay vịn chạy dài. Quay trách thì còn có nắp che điểm gắn phụ kiện để bạn lắp thêm lều, giá treo xe đạp mà không cần khoan thùng hay sửa đổi. Nếu các bạn thích bảnh thì có cả nắp thùng cuốn điện có thể điều khiển bằng chìa khóa hay nút bấm trên bảng điều khiển bảnh luôn. Và khi cắm trại giữa rừng, bạn không cần bật đèn pin. Ranger sở hữu Zone Lighting, hệ thống đèn chiếu sáng 360 độ, dùng cả đèn pha, đèn gương, đèn gầm, đèn thùng, có thể điều chỉnh qua màn hình trung tâm hoặc là app điện thoại. Bên trong cabin thì hàng ghế phía sau có thể mở lên để lộ ngăn chứa độ ẩn, trong khi phía trên trần có cụm công tắc phụ chờ sẵn cho đèn LED, tời hay là máy nén khí. Công nghệ giải trí cũng là bước nhảy vọt. Những bản cao cấp sở hữu màn hình cảm ứng 12 inch cỡ tablet với hệ điều hành Syn thế hệ mới, kết nối không dây, Apple CarPlay, Android Auto và camera 360. Phiên bản Raptor và Wide có đồng hồ kỹ thuật số 12,7 inch, hệ thống âm thanh B&O và chế độ lái địa hình. Riêng phiên bản FHEV ở châu Âu cung cấp nguồn điện 6,9 kW ở thùng xe để chạy bếp nướng hoặc cưa máy, biến Ranger trở thành một trạm phát điện cỡ lớn di động. Một tiện ích khiến dân chơi cắm trại phải thích mê. Tôi vẫn nhớ những năm 2016 khi tôi mượn được của Ford chiếc Wide để đi quay MV lái xuyên Việt, và tôi đã bất ngờ thế nào về hệ thống công nghệ trên xe, từ cảnh báo buồn ngủ, tính năng tự cụp đèn khi có xe đối diện, cảnh báo lệch làn. Vào lúc đó nó là quá mới, quá tân kỳ với tôi, vốn quen đi những chiếc xe cỏ như Hyundai Accent hay Toyota Vios. Những chi tiết nhỏ này, thước đo này, dây trượt, đèn đóm, khoang chứa, tưởng như phụ kiện gimmick cho vào cho vui. No gimmicks, just value. Nhưng thật ra nó chính là bí quyết giúp Ranger trở nên hấp dẫn với cả người thợ, người dân phượt và những người mà mua xe phục vụ nhu cầu gia đình. Ở Việt Nam, các tính năng sau đây trở nên đặc biệt hữu ích và được yêu thích. Ví dụ như bậc lên thùng giúp phụ nữ và trẻ em, hay thậm chí là cả nam giới dễ dàng leo vào thùng để lấy đồ. Zone Lighting chiếu sáng bãi câu cá hay điểm cắm trại cả đêm. Đối với những người không chuyên thì nghe tới những khái niệm như 4x4, bi-turbo hay 10 cấp có vẻ phức tạp, nhưng Ranger đã giản lược chúng thành những nút bấm dễ hiểu và dễ sử dụng. Hệ dẫn động cơ bản của Ranger là 4x4 bán thời gian. Bạn chọn 2H để chạy phố hay cầu sau, 4H hay 4L để khóa cả hai cầu khi vượt bùn, cát sâu. Thế hệ mới còn có bổ sung thêm chế độ 4A là hệ dẫn động on demand. Khi đặt ở 4A thì xe tự động phân phối mô men giữa cầu trước và cầu sau, giúp chạy 4x4 ngay cả trên đường nhựa mà không lo hỏng cầu, thích hợp khi đi trời mưa hay địa hình thay đổi liên tục. Ranger cũng được trang bị khóa vi sai cầu sau điện tử kích hoạt qua màn hình Syn. Khi khóa, hai bánh sau quay cùng tốc độ để thoát khỏi bùn lầy. Ngoài ra, Ranger còn có 7 chế độ lái đa dạng, điều chỉnh những thông số phức tạp của bướm ga, hộp số, hệ thống cân bằng, nhưng người lái chỉ cần xoay núm vặn một cách vô cùng đơn giản. Về động cơ thì Ford Ranger cung cấp 3 lựa chọn chính là 2.0 Single Turbo, 2.0 Bi-turbo và V6 3.0. Máy Single Turbo thì có hai mức công suất phù hợp với nhu cầu chở hàng nhẹ. Máy Bi-turbo mạnh hơn và có hệ thống bypass thông minh cho phép 2 turbo hoạt động nối tiếp ở tua máy thấp để tăng mô men, hoặc bỏ qua turbo nhỏ để turbo lớn tăng áp mạnh hơn ở tua cao. Đối với người mê sức mạnh thì động cơ V6 Turbo Diesel 3.0 sử dụng khối xi lanh bằng graphite compaction, cứng hơn 75% so với gang truyền thống. Ở Mỹ thì Ranger còn dùng động cơ EcoBoost 2.3 lít xăng với gần 300 mã, chia sẻ với Mustang. Các động cơ này được chạy thử hơn 700 giờ ở vòng tua tối đa, tương đương 6 vòng quanh trái đất, trong nhiệt độ từ âm 40 độ C đến 50 độ C để đảm bảo chịu được khí hậu lạnh giá ở châu Âu lẫn nóng ẩm ở Đông Nam Á. Các cỗ máy này kết hợp với hai lựa chọn hộp số tự động 10 cấp hoặc số sàn. Hộp số tự động 10 cấp được dùng trên F150 và đã được thử nghiệm hơn 3.900 km đua off-road. Nhờ tỷ số truyền ngắn ở số 1 và dài ở số 10, nó tăng tốc nhanh nhưng tiết kiệm nhiên liệu trên cao tốc. Tuy nhiên, ở các thế hệ đầu thì hộp số 10 cấp bị phàn nàn hay nhảy số và đã có đợt thu hồi để thay van thân số. Hộp số 6 cấp dù không mượt bằng nhưng được đánh giá là bền bỉ và chi phí sửa chữa thấp hơn. Ranger thế hệ mới còn được giới thiệu với số sàn 5 hoặc 6 cấp và bộ bánh răng hoàn toàn mới, giúp sang số nhẹ nhàng, mượt mà và chính xác. Ranger cũng gây ấn tượng với khung gầm vững chắc, trục bánh và vệt bánh rộng thêm 50mm kết hợp với giảm xóc đặt ngoài lò xo để kiểm soát tốt hơn trên đường gồ ghề. Góc tới tăng lên 30 độ, góc thoát 23 độ cho phép vượt dốc và leo đá dễ dàng. Xe có thể kéo tối đa 3,5 tấn, lối nước sâu 800mm và thiết kế tới 6 tấm ốp gầm thép cường lực bảo vệ hộp số, két dầu và hộp truyền động.
Dù vậy, chúng ta cũng có một số lưu ý là trên bản 2.0 Eco Blue thì Ford thường dùng dây đai cam ngâm trong dầu để giảm ma sát khi dầu bị nhiễm nhiên liệu trong quá trình tái sinh bộ lọc. Dây đai có thể xuống cấp nhanh chóng dẫn đến hỏng động cơ. Vì vậy nên thay dầu định kỳ và cân nhắc thay dây đai sớm hơn khuyến cáo của hãng. Hệ thống phun dầu Common Rail hoạt động ở áp suất cực cao nên chất lượng nhiên liệu kém, dễ làm hỏng kim phun. Do đó việc dùng nhiên liệu sạch và đảm bảo bảo dưỡng định kỳ là yếu tố sống còn. Nhưng ở Việt Nam đây có thể là một vấn đề nghiêm trọng. Đây là Ranger Wildtrak trong 2 MV tôi thực hiện nhiều năm về trước. Trong MV Đời là đi thì Ford Wildtrak đã cùng tôi rong ruổi khắp từ Bắc tới Nam, từ cột cờ Lũng Cú cho đến thành phố Sa Đéc, Đồng Tháp. Đây là nhà văn Minh Nhật Sky một thời, bọn trẻ làm sao mà biết đến anh này. Còn đây là tôi nha. Không khác bây giờ là mấy, chỉ có gái là nhiều tóc hơn thôi. Có mấy chỗ khoai khoai như bờ biển, núi cao, trèo đèo thì Wildtrak chơi tốt. Còn đây là MV thanh xuân này, kinh điển này. Đây là đề cao Châu Bùi đi Wildtrak đi cắm trại này, tình nữa này. Còn tí nữa là có tôi lái EcoSport đi qua nha. Để mà nói về khả năng off-road thì hãy nhìn sang sa mạc Dakar. Tại Dakar Rally 2025 thì chiếc Ranger Raptor T1 cộng của Ford Performance đã giành vị trí thứ 3 trong cuộc sau 14 chặng, thắng chặng 11 và luôn nằm trong top đầu. Xe được trang bị động cơ V8 5.0 và hệ thống giảm xóc của Fox tương tự bản Raptor thương mại, giúp vượt qua những cồn cát và đá tảng khắc nghiệt. Trên đường đua, Raptor chứng minh rằng những cải tiến như khung gầm mở rộng, hệ thống treo hành trình dài và khả năng chịu tải lớn không chỉ để trang trí cho ngầu mà thực sự giúp xe bền bỉ ở tốc độ cao trong những điều kiện khắc nghiệt và địa hình khắc nghiệt. Mời đêm. Một số câu chuyện thú vị xoay quanh Ranger có thể chỉ ra tính cộng đồng, sự bền bỉ, trường tồn của nó. Ví dụ nhá, trong làng đúc đồng Ý Yên, Nam Định, nơi nổi tiếng với nghề cơ khí và đúc đồng lâu đời, hầu như nhà nào có xưởng cũng sở hữu một chiếc Ranger. Dân làng xem Ranger như phương tiện cơ động nhất để tiếp cận đơn hàng. Một câu chuyện kế tiếp đến từ nhà máy sữa đậu nành Vinasoy. Được thành lập năm 1997, Vinasoy sở hữu một chiếc Ranger 20 năm tuổi, coi đó là chứng nhân cho hành trình xây dựng doanh nghiệp. Từ những ngày đầu, chiếc xe dùng để đi trao quà tặng cho khách hàng thân thiết, sau này trở thành phương tiện chuyên chở nhân viên mở rộng thị trường và tổ chức các chương trình xã hội. Chiếc Ranger di sản này đã lăn bánh 600.000 km, tương đương với 15 vòng quanh trái đất, trước khi được nghỉ hưu vào năm 2021 và được trưng bày trang trọng trong khuôn viên nhà máy. Những chiếc Ranger thế hệ mới của Vinasoy vẫn đang tiếp tục đồng hành cùng doanh nghiệp, nhưng chiếc Ranger đời đầu giống như một lời nhắc về sự bền bỉ và cống hiến. Mỗi chiếc xe đều có những tật xấu của riêng mình và Ranger cũng không phải ngoại lệ. Nếu phần trước các bạn bị mê hoặc bởi những thứ rất tinh tế, những công nghệ rất hiện đại, thì đây là mặt còn lại của vương miện. Danh sách những trục trặc đã trở thành kinh điển trong cộng đồng Ford Ranger. Tháng 1 năm 2018 thì Ford Australia đã phải ban hành một đợt thu hồi 15.924 xe Ranger đời 2018-2019 vì bánh răng bơm dầu hộp số có thể gãy. Khi bánh răng vỡ, bơm dầu mất áp suất thủy lực, xe sẽ đột ngột mất lực kéo. Gần đây hơn tại Mỹ thì những mẫu Ranger 2024-2025 sử dụng hộp số tự động 10 cấp lại bị thu hồi vì van thân hộp số bị gia công sai. Hậu quả là xe có thể di chuyển bất ngờ khi đang ở số N hoặc không vào được số lùi, tăng nguy cơ xảy ra tai nạn. Những đợt triệu hồi này khiến chủ xe giật mình mỗi khi nhận được email của đại lý. Hồi 2019 thì Ford đã phải cảnh báo chủ xe Ranger đời 2007 đến 2011 vì cụm bơm túi khí Takata có thể nổ tung, bắn mảnh kim loại vào mặt người ngồi trên xe. Năm 2025 thì hơn 100.000 chiếc Ranger đời 2024-2026 bị thu hồi vì gờ kim loại trên cột B có thể rách túi khí rèm bên, khiến túi khí xì hơi nhanh hơn thiết kế và không bảo vệ được hành khách. Hệ thống phanh cũng từng gây bão. Các xe Ranger sản xuất từ 2016 đến 2018 phải kiểm tra vì ống dẫn dầu phanh trước có thể nứt dẫn đến rò rỉ dầu phanh. Một đợt thu hồi khác vào cuối 2018 yêu cầu thay thế xi lanh phanh trước vì vật liệu không đạt tiêu chuẩn, có nguy cơ gây rò rỉ dầu. Những ai từng lái Ranger với phanh sụp sâu hẳn hiểu cảm giác tim muốn rớt ra ngoài khi đạp phanh mà không thấy gì. Và như tôi đã nói ở trên thì động cơ 2.0 Eco Blue cũng cần phải được kiểm tra, sửa chữa, thay thế sớm hơn so với khuyến nghị ban đầu của hãng do các vấn đề liên quan đến đai chuyển động ngâm trong dầu. Tại Việt Nam vào năm 2022, hơn 1.400 chiếc Ranger cũng phải quay lại xưởng vì keo dán kính chắn gió không đạt, dẫn đến nguy cơ bung kính khi gặp va chạm. Anh em thấy gì ở đây không ạ? Cộng đồng xe phao lỗ với 48.000 thành viên ở Việt Nam chủ yếu xoay quanh hai mẫu là Ranger và Everest, vốn là hai mẫu có chia sẻ nền tảng với nhau.
không hề ít thành viên một tí nào và luôn hoạt động sôi nổi. Chúng ta có câu slogan For nỗi lo của bạn và những clip viral trên mạng về tranh cãi giữa chủ xe, đại lý và hãng xe. Nhìn vào những điều này, bạn có thể thở dài, sao vua mà lắm bệnh thế. Sự thật thì Ranger có cấu trúc phức tạp hơn nhiều đối thủ, hộp số 10 cấp, hệ thống turbo, cảm biến, dây đai ngâm trong dầu, đồng nghĩa với nhiều điểm có thể hỏng. Tuy nhiên, hầu hết các đợt thu hồi của Ford đều được thực hiện miễn phí và kịp thời. Nhiều lỗi chỉ xuất hiện trên một số xe nhất định thuộc một số lô sản xuất nhất định. Và sau tất cả thì với những tiện ích sức mạnh mà Ford Ranger mang lại, có vẻ nó lớn hơn nhiều so với những phiền toái mà nó mang đến cho chủ xe. Với những ai đang cân nhắc mua Ford Ranger, nhất là với xe cũ, thì lời khuyên là hãy kiểm tra lịch sử bảo dưỡng, yêu cầu đại lý cập nhật các chiến dịch sửa lỗi và cân nhắc kỹ nhu cầu sử dụng. Còn nếu bạn đã chót mê vẻ ngoài của Wildtrak hay sức mạnh của Raptor, những tính xấu kia có lẽ chỉ là vài nốt nhạc chênh phô trong cả một bản nhạc mê hoặc. Nên nếu bạn đã thích thì cứ nhích thôi. Xe nào mà chẳng lỗi. Nhưng mà xe Ford nó lỗi nhiều hơn một tí. Tiếp xuống chúng ta xuống điểm 1. Từ một dự án để né thuế quan thập niên 1970 đến chiếc pick-up càn quét doanh số ở châu Âu, châu Úc và Đông Nam Á, Ranger luôn thay đổi để phù hợp với nhu cầu của thị trường. Sức mạnh của nó nằm ở sự đa dụng, vừa chở hàng, vừa chở gia đình, vừa đi phố, vừa leo núi, vừa là phương tiện kiếm sống, vừa là biểu tượng của đam mê, chơi bời và tự do. Các thế hệ mới mang đến bậc lên thùng, thước đo tích hợp, chế độ 4A, động cơ bi-turbo mạnh mẽ. Vì vậy khi cân nhắc mua Ranger, bạn nên tự hỏi là bạn có thực sự cần một chiếc bán tải vừa chở nặng vừa chạy phố. Bạn có sẵn sàng bảo dưỡng thường xuyên và chấp nhận chi phí cao hơn SUV. Bạn có đủ kiên nhẫn với hàng ghế sau đứng như ghế gỗ và vài trục trặc rườm rà. Nếu câu trả lời là có thì Ranger sẽ là người bạn đường tuyệt vời, mạnh mẽ như Raptor trên sa mạc, tiện nghi như Wildtrak trên quốc lộ và bền bỉ như chiếc xe di sản của Vinasoy đã chạy 600.000 km. Nếu không thì bạn có thể cân nhắc Triton, Hilux, D-Max hoặc một chiếc SUV 7 chỗ. Tùy theo nhu cầu chở hàng và gia đình, thị trường đang càng ngày càng sôi động hơn với việc Mitsubishi Triton mới, Toyota Hilux GR Sport và Nissan Navara Pro 4X liên tục được nâng cấp. Thậm chí những mẫu bán tải điện như F150 Lightning hay BYD Shark 6, cuộc chơi sẽ thay đổi và Ranger sẽ không mãi là vua nếu không tiếp tục đổi mới và đáp ứng nhu cầu sở thích của khách hàng. Những cuộc tranh luận giữa fan Ranger và fan Triton chắc chắn sẽ còn tiếp tục. Nhưng điều tuyệt vời nhất là mỗi chúng ta có quyền lựa chọn chiếc xe phù hợp nhất với mình. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn. Bạn yêu gì hay ghét gì ở chiếc xe này? Bạn đã vượt qua thứ gì với nó? Và bạn mong chờ điều gì ở thế hệ tiếp theo? Và đừng quên theo dõi kênh để đón chờ các video tiếp theo. Mỗi lượt like và share hay comment kể cả chê cũng đều vô cùng quý báu với tôi. Đừng quên follow kênh nhạc nữa nhé. Nếu kênh xe mà có 20.000 follow thì tôi sẽ ra MV mới. Link kênh nhạc ở trong phần mô tả hoặc trong màn hình kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.